Xe cứu thương không đồng Nghệ An, kính chào bà con thiện hữu gần xa. Quý Mạnh Thường Quân và bà con đi trên chuyến xe cứu thương không đồng Nghệ An. Chúng con rất hạnh phúc và hoan hỉ khi được phục vụ bà con trên chuyến xe nghĩa tình này. Với tiêu chí không đồng nên bà con lưu ý, đây là chuyến xe hoàn toàn miễn phí 100%, bao gồm chi phí ăn uống của người nhà và đưa đón bệnh nhân trong suốt hành trình cùng anh em xe cứu thương không đồng. Đặc biệt chúng con không nhận bất cứ chi phí hay khoản tiền bồi dưỡng nào từ người nhà cho ekip xe không đồng dưới mọi hình thức, với mong muốn đem yêu thương lan tỏa tới bà con nghèo khó khăn trên mọi miền Tổ quốc, dù là ở bất cứ nơi đâu trên mảnh đất hình chữ S. Chỉ cần bà con gọi là chúng con sẽ xuất phát, dù bất kể ngày hay đêm. Nên khi bắt đầu hoặc kết thúc hành trình, được nhìn thấy ánh mắt yêu thương, lời chào hay cái vẫy tay chân thành của quý bà con là nguồn động viên to lớn mà bà con đã trao tặng cho anh em chúng con. Mọi đóng góp thắc mắc xin gọi về hotline 0862117115 để được hỗ trợ, hoặc theo dõi fanpage xe cứu thương không đồng Nghệ An. Anh em chúng con các thành viên đội xe cứu thương không đồng Nghệ An xin kính chúc bà con gần xa, Quý Mạnh Thường Quân nhiều sức khỏe, bình an trong cuộc sống. Mọi sự ủng hộ đội xin gửi về số tài khoản nguồn 7345. Ngân hàng Quân đội MB Bank, chủ tài khoản Nguyễn Thị Ngọc. Xin trân trọng cảm ơn.